Thúy Võ mến chào các anh chị và các bạn. Video ngày hôm nay Thúy Võ giới thiệu cái tiện ích chuyển đổi hàng loạt cái tọa độ từ Lathlon sang VN2000 với ND Kết Tool. Ví dụ như hiện tại Thúy Võ có một cái file tọa độ tầm 14.000 điểm, nhưng mà nó đang là hệ tọa độ Lathlon. Mình lấy cái cao độ từ ở trên Google Earth về. Thì bây giờ Thúy Võ muốn đưa vào trong AutoCAD với đúng cái tọa độ VN2000 luôn, thì MD Kết Tool hỗ trợ cho mình chuyển đổi cái hệ tọa độ từ Lathlon sang VN2000 mà rất là nhanh chóng luôn, giúp cho mình save lại một cái file TXT hoặc là file Excel. Mời các anh chị và các bạn theo dõi video. Thúy Võ sẽ đầu tiên là mình sẽ mở MD Kết Tool lên. Trong cái phần là tiện ích bản vẽ bản đồ vệ tinh thì có cái phần là đổi hệ tọa độ giữa VN2000 và WS84. Mình bấm vào đây. Rồi, đầu tiên thì mình sẽ cần mở cái file mà mình cần chuyển đổi. Rồi, thì khi mà đưa cái file cần chuyển đổi vào thì nó sẽ báo là mình đã nạp bao nhiêu điểm. Ví dụ như mình đã nạp là 14.068 điểm. Rồi, mình sẽ có hai cái hệ chuyển đổi. Chuyển đổi từ hệ tọa độ A là từ VN2000 mà sang WGS84 là sang Lathlon, hoặc là từ WGS84 sang hệ A là chuyển đổi qua lại đều được hết. Ví dụ như Thúy Võ đang muốn chuyển từ WGS84 sang hệ A thì mình bấm vào đây. Rồi, mình sẽ chuyển đổi sang VN2000 và mình chọn cái tỉnh mà cái file là mình đã khảo sát. Ví dụ như cái file này là Thúy Võ đang ở Lào Cai thì mình gõ vô, tự động là phần mềm nó sẽ nhận diện cái kinh tiếng trục theo hệ thập phân luôn. Lào Cai là 104.75 là tự động nó nhận diện. Rồi, sau khi mà mình chọn xong thì mình bắt đầu chuyển đổi. Đó, rất là nhanh. Mình chỉ cần bấm một cái thôi là nó đã chuyển đổi rồi và tuyệt đối chính xác. Sau khi chuyển đổi xong thì mình có thể lưu về cái file là CSV hoặc là TXT để mình phục vụ cho cái công tác là gãi tọa độ của mình ha. Rồi, ví dụ như Thúy Võ lưu về CSV đi. Rồi, mình sẽ mở cái file đó lên. Đây, nó đã chuyển đổi xong hết rồi. Thì mã điểm, cái tên điểm là nó vẫn sẽ giữ lại. Nếu như mà mình muốn gãi cái hệ này lên thôi thì mình sẽ xóa cái phần này, hoặc là mình save lại thành một cái file khác. Như vậy là mình đã có được cái XY và tên điểm, rồi mình gãi lên bình thường thôi. Thì rất là nhanh chóng và tiết kiệm được rất là nhiều thời gian. Cảm ơn các anh chị và các bạn đã theo dõi video. Mến chào các anh chị và các bạn.